Sở Kiều Truyện phần 2, Vũ Văn Nguyệt được hồi sinh dưới hồ băng. Mùa hè năm 2017, lần đầu tiên Sở Kiều Truyện lên sóng. Chỉ trong vòng 36 giờ, bộ phim đã hoàn toàn chinh phục khán giả, đạt được 1 tỷ lượt xem online và 43 tỷ lượt xem sau khi phát sóng tập cuối cùng. Nhưng cái kết tập cuối khiến khán giả chưa hài lòng khi Vũ Văn Nguyệt chìm xuống hồ băng. Sở Kiều mới mở được phong ấn nội công Hàn Băng Tuyết thì đã dừng lại. Mọi người đồng loạt kêu gọi nhà sản xuất tiếp tục phần 2. Thời điểm đó, nhà sản xuất cũng hứa hẹn sẽ có phần tiếp theo, nhưng có vẻ không đạt được thỏa thuận. Dự án phần 2 cứ vậy mà nằm dưới hồ băng cùng Vũ Văn Nguyệt. Mới đây, tin vui là nhà sản xuất vừa thông báo phần 2 của Sở Kiều Truyện sẽ khởi động trở lại. Các fan vẫn có thể yên tâm vì 4 vai diễn Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh đóng, Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân đóng, Yến Tuân, Đậu Kiêu đóng, Nguyên Thuần, Lý Thấm đóng sẽ được giữ nguyên không thay đổi. Tuy nhiên mới đây, trang Sohu lại đưa tin ekip Sở Kiều Truyện 2 đang liên lạc với cặp đôi Châu Sinh Như Cố, Nhậm Gia Luân và Bạch Lộc thay cho Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Tuy nhiên sau đó Sohu cũng nhận định chưa chắc khán giả sẽ hài lòng với sự thay đổi này, dù cặp đôi Châu Sinh Thần và Thôi Thời Nghi rất được yêu mến sau thành công của Châu Sinh Như Cố và cũng chưa chắc mời được như dự tính của ekip đoàn phim. Tuy nhiên những thông tin này có lẽ không được lòng khán giả. Nhiều người không muốn Sở Kiều Truyện trở lại mà không có Triệu Lệ Dĩnh, bởi lẽ cô nàng chính là tác nhân thành công lớn của tác phẩm. Một fan còn đùa rằng với diễn biến cứ kéo dài và không chốt được kết quả như thế này, Vũ Văn Nguyệt có lẽ còn phải nằm dưới hồ băng lạnh giá dài dài và không ai cứu vớt. Nếu theo nguyên tắc, nội dung phim chỉ mới kể được hơn một nửa, vì thế về sau khi Vũ Văn Nguyệt được cứu lên đã thay tên đổi họ và ẩn danh, trong khi Sở Kiều lúc này đã nhận ra mình và Yến Tuân đã không còn chung lý tưởng, lựa chọn hai con đường khác nhau. Cũng trong lúc này, Thế tử Đại Lương, Tiếu Sách xuất hiện và cũng là người cho Sở Kiều tá túc khi nàng rời khỏi Yến Bắc. Dù nhà sản xuất chưa xác nhận nhưng hy vọng Đặng Luân cũng sẽ quay trở lại với vai diễn này.